Phương pháp cung điện ký ức. Phương pháp lâu đài ký ức còn gọi là một trong những kỹ thuật ghi nhớ cổ xưa và hiệu quả bậc nhất, giúp biến thông tin trừu tượng thành các hình ảnh sinh động gắn liền với không gian quen thuộc trong tâm trí. Khi sử dụng, bạn sắp đặt từng khái niệm, con số hay danh sách vào các phòng hay điểm mốc trong một tòa lâu đài tưởng tượng. Mỗi lần thăm lại lâu đài, não bộ sẽ kích hoạt vùng ghi nhớ không gian và hồi tưởng chính xác thông tin đã lưu. Để dễ dàng, bạn hãy bắt đầu tham quan trong tâm trí ngôi nhà của chính bạn. Tôi sẽ thử nghiệm cách sử dụng kỹ thuật trong đoạn kiến thức có trong bài khoa học tự nhiên 6 nhé. Các bậc phân loại sinh vật từ nhỏ đến lớn như sau: loài, chi hoặc giống, họ, bộ lớp, ngành, giới. Ở đây bạn cần nhớ chính xác thứ tự của 7 loại thông tin. Như vậy, bạn cần cụ thể hóa các thông tin này bằng cách sử dụng hình ảnh gắn liền với hình ảnh các đồ vật có trong ngôi nhà ký ức của bạn. 7 loại thông tin, vậy bạn cần hình dung rõ ràng thứ tự và vị trí của 7 món đồ vật trong ngôi nhà bạn. Ví dụ, khi bước vào nhà của tôi, bên tay trái nhà tôi sẽ có hồ cát, kế bên là cái máy in, tiếp đến là tủ lạnh. Bên tay phải là tủ quần áo và kế bên tủ áo là chiếc nệm. Mở cửa ra đi đến ban công là một cái lồng chim phía trên, phía trước là một cái máy giặt. Vậy thứ tự xuất hiện đồ vật trong ngôi nhà của tôi là hồ cát, máy in, tủ lạnh, tủ quần áo, nệm, lồng chim, máy giặt. Ứng với thứ tự thông tin ghi nhớ là loài, chi hoặc giống, họ, bộ lớp, ngành, giới. Bây giờ tôi cần ghi nhớ và tái hiện nhiều lần hình ảnh của đồ vật của tôi trong tâm trí. Bạn cần luyện tập khoảng 3 lần tái hiện đi hết toàn bộ ngôi nhà và vị trí xuất hiện của các đồ vật này trong ký ức nhé. Lần 1, bạn tưởng tượng bước vào ngôi nhà thực tế của bạn. Bạn nhìn thấy đồ vật gì ở bên tay trái? Tiếp theo là món gì? Món nào nữa? Đồ phía bên tay phải thì sao? Kế bên món đồ đó là gì? Nếu trong không gian đầu tiên đã đủ 7 món đồ vật, bạn có thể nhẩm để ghi nhớ chúng trong tâm trí. Nếu chưa đủ, hãy mở cánh cửa để đi đến không gian tiếp theo. Bạn thấy những món đồ vật gì? Lần 2, bạn hồi tưởng lại vị trí, thứ tự món đồ tương tự như lần 1 nhé. Tôi sẽ cho bạn không gian yên tĩnh để hồi tưởng. Lần 3, bây giờ tôi sẽ gắn mỗi đồ vật ứng với một thông tin trong đoạn văn trên. Bạn lưu ý, hình ảnh càng dữ dội, sốc, ấn tượng thì não lưu giữ càng tốt nhé. Hồ cá ứng với loài. Tôi sẽ tưởng tượng khi tôi mở cửa vào ngôi nhà, tôi thấy những con cá của tôi ánh lên một luồng ánh sáng chói mắt, chúng đeo kính râm và tự nói rằng chúng là loài đặc biệt. Và rồi còn làm hồ nước tung tóe nước, các giọt nước rơi vào máy in, làm máy in ra rất nhiều chi phiếu. Chi phiếu giống như những cơn lốc xoáy. Cá nói chúng sẽ dùng tiền để mua sạch căn nhà của tôi. Nghe như vậy, gia tiên, họ hàng đã khuất của tôi rất phẫn nộ. Hình ảnh họ hàng treo trên tủ lạnh bỗng rung lắc dữ dội và phát ra nguồn năng lượng u ám. Quá khiếp sợ, con cá nói sẽ trả lại vị trí nữ hoàng cho tôi. Nó biến cái tủ quần áo thành nhiều bộ đồ dạ tiệc sáng lấp lánh. Tôi đứng trên giường nhún nhảy và các lớp quần áo ướm vào người của tôi. Quá vui mừng, tôi chạy ra ngoài ban công. Phía trên là một cái lồng chim. Bên trong lồng chim có rất nhiều con chim với đủ trang phục, đủ loại ngành nghề khác nhau. Chúng nhảy múa theo một điệu nhạc nào đó. Tôi hướng mặt về phía máy giặt. Một người kỳ lạ, không rõ giới tính, trông không giống nam, cũng chẳng giống nữ đang điều khiển làn nước trong máy giặt. Nước di chuyển, tạo ra những bản nhạc thật thú vị.
Vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn một cách siêu thú vị để ghi nhớ các bậc phân loại sinh vật từ loài đến giới bằng phương pháp cung điện ký ức. Tụi mình đã biến căn nhà quen thuộc thành một hành trình ký ức đầy sống động, nơi mỗi đồ vật đại diện cho một cấp phân loại. Vì đây là lần đầu thử áp dụng phương pháp này, nên có thể bạn sẽ hơi lúng túng, khó tưởng tượng hoặc thấy kỳ kỳ một chút. Nhưng đừng lo, càng luyện tập thì trí tưởng tượng sẽ càng bén và bạn sẽ ngạc nhiên vì khả năng ghi nhớ của mình đó nha. Hãy luyện tập mỗi ngày bằng cách du hành lại trong chính ngôi nhà của mình, nhớ rõ từng vị trí, từng món đồ và đừng ngại làm cho hình ảnh trong đầu càng lạ, càng hay, càng gây sốc thì lại càng dễ nhớ. Khi đã quen rồi, bạn có thể nâng cấp cung điện ký ức của mình, thêm nhiều đồ vật hơn, mở rộng ra các phòng khác và liên kết thêm nhiều kiến thức khác nữa. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên bấm nút like và chia sẻ cho kênh Chăm Chăm Channel nha. Mãi yêu! Chúc bạn học vui và nhớ siêu lâu!